Mấy đứa bạn của Jen hôm trước bảo cô con hấp không khác gì công viên tao đàn thì cũng có lý do của bọn nó. Ngoài những điểm bất cập ở trong video trước mà Jen có nói, thì thực ra ai mà đã đến những cánh đồng hoa tulip như thế này thì làm sao mà còn muốn quay lại công viên cô con hấp được chứ? Hôm nay thì hãy cùng theo chân Jen đến một trong những vùng đất có những cánh đồng hoa tulip đẹp nhất Hà Lan nha. Thì Flevoland là một cái tỉnh biển nằm ở miền trung của Hà Lan, thấp hơn mực nước biển tận 4 mét. Nổi tiếng được biết đến là một vùng đất nhân tạo nhờ quá trình xâm lấn biển của người Hà Lan trong quá khứ. Nhờ điều kiện thổ nhưỡng và vị trí địa lý đặc biệt, nên ngoài việc có rất là nhiều cối xay gió, thì Flevoland còn rất là nổi tiếng về hoa nha. Đây, không cần nhìn bản đồ, đi trên đường mà thấy những cánh đồng hoa cùng cối xay gió như thế này là biết cần đến rồi đó. Hôm đó thì cả nhóm Jen đến Lelystad, thủ phủ của Flevoland. Theo như Jen được biết thì có một số ít nông trại có cái chương trình cho khách vào vườn hái hoa tulip với vé vào cửa chỉ khoảng vài euro gì đó. Nhưng mà bọn Jen đi vào ngày Chủ nhật, không có bên nào mở cửa cả, nên ở ngoài vườn chơi, chụp hình hoàn toàn miễn phí nha. Cứ thấy chỗ nào hoa đẹp và xe hơi đậu nhiều là bọn Jen tấp vô thôi, chứ không có cần phải đến một tọa độ cụ thể nào. Và cho chắc ăn thì bọn Jen cũng chọn những cái nông trại mà có cái biển báo như thế này để vào tham quan. Tuy nhiên thì bọn mình chỉ đứng gần để chụp hình quay phim thôi, chứ không có vào giữa vườn, vì không có muốn làm hư hoa mất. Tầm nửa cuối tháng 4 là lúc hoa tulip nở đẹp nhất. Nhìn mê không mọi người? Mê hen! Cứ mỗi dịp xuân về là Jen nhất định phải đến cái cánh đồng hoa tulip như thế này. Đứng ngắm nhìn cả biển hoa, trải dài mướt mắt. Xa xa thì còn có các cối xay gió nữa chứ, phải gọi là ngẩn ngơ luôn. Mà mỗi nông trại thì sẽ trồng nhiều hoa tulip màu sắc khác nhau, nên tha hồ chụp hình mà không thấy nhàm chán. Do rất là ít du khách biết đến nơi này nên siêu thích luôn, không phải lo nén người gì cả. Đây mới đúng là mùa xuân Hà Lan chính hiệu mà tôi nói đến trước nè. Có ai thắc mắc là chơi vườn hoa tulip ở Lelystad, Flevoland thì bọn Jen đã chuẩn bị những gì không? Tiền là không cần phải chuẩn bị gì luôn, vì tham quan miễn phí mà xung quanh thì toàn là nông trại, không có chỗ để tiêu tiền đâu. Thế nên bọn Jen thì chỉ mang theo máy ảnh, một ít đồ ăn, nước uống. Nhưng mà nếu mà biết trước thì chắc chắn bọn mình sẽ mang theo một vài cái bịch ni lông nữa. Ơi, bịch ni lông thì không phải để trộm hoa đâu nha. Tại sao thì mọi người xem hết video sẽ hiểu. Nhìn hai đứa bạn này của Jen làm màu ghê chưa? Trang thì không ngừng quay chụp ra phải chuyên nghiệp lắm, còn tự khen cho lắm vào. Trời ơi, ai mà chụp hình chuyên nghiệp quá đi. Con Nang thì cũng khen phụ họa, nhưng mà có một kiểu pose mà tụi nó tu tới tu lui hoài cả tiếng đồng hồ chưa có xong là hiểu rồi đó. Tối về mà nhà có êm ấm hay không thì còn phụ thuộc vào chất lượng hình ảnh nữa nha. Vợ chồng Jen đứng coi hai đứa nó tấu hài mà cười đau cả bụng. Chọc tụi nó ở bên ngoài chưa có đủ, giờ lên video lại chọc tiếp. Nhưng công bằng mà nói thì được cái là chồng Jen và anh bạn khá là dễ thương. Người thì cao to trên dưới 1m9 và không có ngại lăn xả, khom người để chụp hình quay phim cho chị em bọn Jen. Chứ không là chị em bọn mình từ 1m55 biến thành 1m3 trong hình liền chứ chẳng chơi đâu. Nên mãi yêu. Và kỹ năng chụp hình thì có hạn, nhưng mà độ chu đáo của các anh thì có thừa. Cột giày cho người mình thương là xưa rồi. Đi ngắm hoa tulip là phải cúi người xuống gỡ xình lầy như thế này thì mới gọi là tình nha. Sau một hồi lăn xả chụp choẹt thì hậu quả là đây. Mấy bữa nay ở Hà Lan, cứ chiều tối là mưa, và chắc là do người nông dân cũng tranh thủ tưới hoa cho tốt trước khi thu hoạch nữa, nên đất ở đây thì khá là ẩm ướt giống như đất sét vậy. Bọn Jen đâu có biết trước đâu, nên giày thế nào cũng bám đầy xình lầy. Đôi giày của chồng Jen thậm chí còn hư luôn. Ủa, đi tham quan miễn phí mà hư mất đôi giày, sao nghe hơi bị lỗ ta? Đó là lý do tại sao Jen khuyên mọi người nên mang theo một số ít bịch ni lông để bọc giày lại, vừa giữ gìn cho giày sạch sẽ và cả xe hơi nữa. À quên, Jen nghe đâu còn có một cái app về những cung đường hoa tulip đẹp nhất Hà Lan nữa, Cool hen. Ngoài Lelystad thì trong app còn có nhiều tỉnh thành khác ở khắp Hà Lan luôn. Jen biết sơ qua thôi, do có một số khách giới thiệu, mà xui cho họ ghê luôn. Chỗ đồng không mông quạnh như thế này, ai mà xài mấy cái nhà mạng yếu hoặc là roaming thì khỏi có mở app được luôn.
Bởi vậy, đến Lily Start xong thì họ đứng bơ vơ, hỏi bọn Jen là phải đi đến đâu tiếp. Mà Jen cũng đâu có biết đâu, tại nhóm Jen lên kế hoạch đi chơi một chút thôi, chứ cánh đồng nào thì cũng như nhau và năm nào cũng đã đi rồi. Nhưng mà mọi người mà có hứng thú thì có thể tìm hiểu thêm về cái app đó nha. Cảm ơn mọi người đã xem hết video này, nhớ đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của Jen nha. Bye!